Chào mừng các bạn đến với kênh Bếp Mẹ Sam. Một trong những loại bánh mà Bếp Mẹ Sam nhận được nhiều yêu cầu chia sẻ về cách làm trong thời gian gần đây, đó chính là loại bánh dành cho những bạn theo chế độ ăn kiêng giảm cân. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ một công thức bánh mì rất đơn giản và đủ các tiêu chí, vừa ngon vừa tốt cho sức khỏe nha. Nếu bạn nhìn những hình ảnh này thì chắc chắn bạn cũng có thể đoán ra rồi đúng không ạ? Vâng, đó chính là bánh mì ngũ cốc cả nhà. Mình cùng bắt tay vào thực hiện nha. Về phần nguyên liệu và định lượng thì mình sẽ để ở phần mô tả phía dưới video này. Các bạn kéo ra để xem nha. Còn nếu bạn thắc mắc về điều gì, hãy để lại câu hỏi bên dưới phần bình luận cho mình biết nha. Hôm nay thì mình sẽ trộn bột bằng máy, nên mình sẽ cân nguyên liệu vào cái cối trộn này luôn. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị các loại nguyên liệu khô. Bột làm bánh mì, hay còn gọi là bột mì số 13. Bột ngũ cốc. Trong bột ngũ cốc thì chủ yếu bao gồm lúa mì, bột đậu nành, bột yến mạch thô, lúa mạch và các loại hạt chứa hàm lượng dinh dưỡng cao và cung cấp khoáng chất cho cơ thể. Bạn có thể nhìn thấy bột ngũ cốc sẽ có các loại hạt và không mịn như bột số 13 đâu. Nếu bạn không biết mua loại bột ngũ cốc này ở đâu thì mình sẽ để địa chỉ mình mua ở bên dưới phần mô tả video này cho các bạn tham khảo nha. Mình sử dụng loại men này để làm bánh. Mình sẽ để men ở một góc, thêm muối vào một góc khác, tránh để cho men trộn chung vào muối nha các bạn. Mình sẽ khuấy các loại nguyên liệu khô, sau đó tạo một lỗ ở giữa, và tiếp theo thì mình sẽ cho các loại nguyên liệu ướt vào. Đầu tiên là mật ong. Nếu bạn không có mật ong thì bạn có thể thay bằng 15g đường nâu, dầu ô liu, và cuối cùng là sữa tươi không đường lạnh vào. Như vậy là phần nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành nhồi bột. Bạn cũng có thể nhồi bột bằng tay nếu như không có máy. Ở clip làm bánh mì nguyên cám trước đây thì mình đã chia sẻ về cách nhồi bột bằng tay rồi. Bạn có thể xem lại nha. Đầu tiên thì mình nhồi các loại nguyên liệu ở tốc độ thấp. Nhồi tới khi nguyên liệu thành một khối như thế này. Sẽ mất tầm 4 đến 5 phút. Mình cũng không cần nhồi kỹ đâu. Sau đó mình để khối bột nghỉ 15 phút. Để sợi gluten trong khối bột hình thành thì lát nữa mình nhồi tiếp sẽ rất là nhanh đạt. Bạn nhớ đậy kín tô bột nha. Sau 15 phút bột nghỉ, mình sẽ tiến hành nhồi bột. Đầu tiên thì mình nhồi với tốc độ chậm khoảng 3 phút. Sau đó mình tăng tốc độ lên ở mức trung bình, nhồi khoảng 10 phút. Tiếp tục nhồi ở mức cao 4 đến 5 phút. Và cuối cùng thì mình sẽ nhồi bột ở tốc độ trung bình. Sẽ mất khoảng 5 phút. Mình sẽ tiến hành kiểm tra bột đã đạt hay chưa. Nếu chưa thì mình sẽ nhồi tiếp ở tốc độ trung bình. Tổng thời gian nhồi bột của mình mất khoảng 25 phút, không tính thời gian bột nghỉ. Thời gian này thì các bạn chỉ nên tham khảo thôi, vì thời gian nhồi bột thực tế thì sẽ phụ thuộc vào khối lượng bột, điều kiện môi trường làm, cũng như công suất của máy nhồi nữa. Điều quan trọng là khi bạn làm bánh, bạn nên học cách cảm nhận bột đạt là như thế nào. Bột đạt là khi khối bột mịn, mềm, đủ ẩm, không khô cũng như không quá ướt, không dính tay, có màng mỏng kéo theo như thế này là ok.
Trước khi ủ thì mình sẽ đập bột vài cái như thế này để gluten trong khối bột chắc khỏe hơn. Mình tiến hành vê tròn. Quét dầu ô liu lên bề mặt bột. Và cả trong tô để ủ bột nữa. Sau đó mình đậy kín khối bột và ủ ở nhiệt độ phòng tới khi bột nở gấp đôi. Sau 1 tiếng ủ thì bột đã nở gấp đôi. Bạn có thể kiểm tra bằng cách nhấn vào khối bột. Nếu vết lõm giữ nguyên thì bột đã ủ đủ. Còn nếu vết lõm phồng trở lại thì bạn cần ủ thêm và kiểm tra lại sau. Lúc này thì khối bột của mình đã ok. Mình tiến hành ép khí trong khối bột thoát ra ngoài bớt và chia bột thành 2 phần. Mỗi phần sẽ nặng 270g. Để bột nghỉ 15 phút giúp các sợi gluten trong khối bột thư giãn để chuẩn bị bước sang giai đoạn tạo hình. Và bây giờ thì mình sẽ tiến hành tạo hình khối bột. Mình cán bột, đẩy hết khí ra. Mình gập bột làm 3 như thế này. Và mình tiến hành cán bột thành hình dài. Mặt mịn của bột thì mình sẽ để ra ngoài, còn mặt xấu hơn thì mình sẽ cuộn vào bên trong. Cuối cùng là mình khâu mép lại. Và đặt bột vào khuôn. Đây là khuôn chống dính. Nếu các bạn không có khuôn như thế này thì bạn có thể chống dính bằng cách quét bơ hoặc là lót giấy nến phía dưới khuôn để khi mình lấy bánh ra thì sẽ dễ hơn nha. Mình làm tương tự với khối bột còn lại.
Mình sẽ đậy nắp lại và ủ bột lần 2 đến khi bột nở gần đầy khuôn. Thông thường thì mình ủ sẽ mất 50 đến 60 phút. Và mình sẽ kiểm tra. Nếu bột nở như thế này thì mình sẽ đi chuẩn bị lò nướng. Lò nướng hôm nay mình sẽ chuẩn bị ở 190 độ C trước 10 đến 15 phút để lò được ổn định nhiệt nhất. Khi lò nướng đã chuẩn bị xong thì bánh cũng sẽ nở như thế này. Mình sẽ nướng bánh ở 180 độ C trong vòng 15 phút đầu tiên. Sau đó thì mình sẽ hạ xuống 170 độ C trong vòng 15 phút cuối cùng. Bánh chín thì mình sẽ lấy ra khỏi khuôn và để trên giá hong. Chờ bánh nguội thì mình sẽ cắt bánh. Trong clip ngày hôm nay thì mình đã không sử dụng bơ, cũng như không sử dụng trứng. Nhưng bạn thấy đấy, bánh cũng rất là mềm, thơm và ngon. Nếu bạn nghĩ những chiếc bánh ăn kiêng giảm cân ít filling khó ăn, khô cứng, thì bạn hãy thử công thức này đi. Mình tin chắc rằng bạn sẽ thay đổi suy nghĩ đấy. Giàu chất xơ, vitamin và khoáng chất, ít carbon hydrate, tạo cảm giác no lâu và giảm thèm ăn. Chắc chắn đây sẽ là loại bánh tuyệt vời cho một cuộc sống healthy của bạn và cả gia đình đấy. Bảo quản bánh bằng cách, nếu bạn để ở nhiệt độ phòng, gói kín bánh lại, thì bánh sẽ ăn trong vòng 3 ngày là tốt nhất. Nếu để trong ngăn mát tủ lạnh, thì bánh có thể sử dụng được 10 ngày. Còn trong ngăn đông đá, thì bạn có thể để được 1 tháng. Trước khi muốn ăn thì bạn nên giã đông và nướng lại 160 đến 170 độ C trong vòng 3 đến 5 phút thì bánh sẽ ngon như mới. Sau đây là một vài gợi ý về bữa ăn cùng bánh mì ngũ cốc, bạn có thể tham khảo nha. Nếu bạn thấy video này thú vị, hãy like và chia sẻ tới nhiều người cùng biết hơn. Nhớ nhấn đăng ký kênh và nhấn vào hình chuông bên cạnh để ủng hộ mình cũng như để nhận thông báo về những video mới nhất của kênh Bếp Mẹ Sam nha. Xin chào và xin hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới. Bye bye!